thì mình chơi theo hướng là sưu tập tiêu bản. Mình tìm những cái mẫu xác khô về để mình kiểu ghim kim, định hình phơi nắng để mình có một cái mẫu tiêu bản hoàn chỉnh. Khi mà mình mới vào đầu tập chơi á, thì gia đình mình á, họ vẫn chưa hiểu được nó là gì. Nhưng mà càng về sau thì mình chứng tỏ được cho ba mẹ mình thấy là những con này nó mang lại cái lợi ích về sinh học Việt Nam. Thì ba mẹ mình chấp nhận cho mình đi tới bây giờ. Chào tất cả mọi người, thì mình tên là Nguyễn Huỳnh Anh Kiệt. Hiện tại thì mình là graphic designer freelance, với lại mình là một collector. Trong bộ sưu tập của mình, mà cái con bọ mà mình cảm giác là đáng tự hào nhất, mà thấy có giá trị tinh thần đối với mình thì chắc là con Bye Bye, Dorcas Covidence Bye Bye. Con đấy thì đáng tự hào nhất của Kiệt, nên chắc chắn là ngày nào Kiệt cũng khoe rồi. Đây là con Bye Bye. Thì đây là cái mẫu vật cũng khá tương đồng, là con Antaeus. Thì khi mà người bình thường nhìn vào con Bye Bye với con Antaeus thì sẽ khó nhận diện được. Những người chơi ấy, khi mà nhìn kỹ ấy, thì cái phần càng của con Bye Bye á, cái phần gai á, nó sẽ nằm ở giữa cái càng. Cái phần cong của cái càng con Bye Bye thì nó có thể tròn hơn. Bye Bye thì Việt Nam nhiều người sưu tầm lắm rồi. Quan trọng là kích thước tụi nó như thế nào. Con Bye Bye kích thước của mình thì nó cũng gọi là trên trung bình được xíu, có thể là khá to. Cái việc mà người ta hỏi mua con Bye Bye đó thì cũng có. Họ đưa ra một cái giá tương đối cao để muốn mua lại cái mẫu vật Bye Bye của mình. Nhưng mà mình thì mình lại không chịu. Bởi vì đối với mình thì ngoài mặt là giá trị tinh thần ra thì mình cảm giác là nó mang lại cái giá trị sinh học rất là cao cho Việt Nam. Cái phân loài Bye Bye là cái phân loài đặc hữu của Việt Nam. Mục tiêu lớn nhất khi mà mình sưu tầm bọ là mình muốn có một cái gì đó mang lại cái giá trị cho Việt Nam mình. Mình muốn để lại cái gì đó của bản thân mình cho những người đi sau biết được là hóa ra ở Việt Nam cũng có những loài như thế này, chứ không riêng nước ngoài. Việt Nam của mình cũng là một cái nôi sinh học. Do ngành du lịch phát triển nên nhiều khu vực rừng bị khai thác. Nó làm giảm đi khu vực sống của nhiều loài. Ở Việt Nam giờ hiện tại thì mình thấy có nhiều loài gần như là biến mất luôn. Nó là tình trạng chung trong thế giới luôn, là kiểu ngành bọ nó ít được quan tâm lắm. Và một số loài có đang trong bờ vực, kiểu giống như là gọi là tuyệt chủng rồi. Thì tụi mình cũng muốn giữ lại những loài đó, kiểu để cho thế hệ sau này giống như là một cái bảo tàng vậy đó. Tụi mình có thể cho mọi người thấy được là những loài này từng tồn tại và nó từng đẹp ra sao. Thật sự đối với mình thì mình muốn những bộ sưu tập của mình là mọi người đều có thể thấy được, chứ không phải là cứ phải vào bảo tàng mới được thấy. Đối với những người mà chưa biết về bộ môn này á, thì mình chỉ muốn mọi người biết được là khi mà nhắc về bảo tồn á, thì không những loài mà to như tê giác hay voi, mà có những loài nhỏ, thật sự nhỏ ở xung quanh chúng ta mà chúng ta chưa biết, cũng cần chúng ta chung tay để bảo vệ. Chẳng hạn như là những loài bọ cánh cứng.